Xin chào mọi người. Hôm nay mình giới thiệu cho mọi người cách để kết nối con VLC CB1H với lại màn hình NB của Omron. Thì cách truyền thông của hai cái này với nhau bằng kết nối bằng cái cổng RX 485. Trước hết thì mình tạo chương trình bên màn hình. Thì mình sẽ mở màn hình NB lên, phần mềm NB Designer lên. Ok, mình sẽ tạo một cái chương trình mới ha. New. Mình lưu cái này ra, mình sẽ lưu chương trình này ngoài desktop. Đâu đây, mình sẽ đặt cái nó là CB1H gạch NB gạch RX 485. Rồi trước hết là mình sẽ chọn màn hình. Ở đây màn hình mình dùng là NB7W TW00B. Rồi pin là C mình chọn là CB1H ha. Rồi cái phương thức kết nối nè, connector thì mình chọn đây. Ở đây thì mình kết nối qua COM 2 ha, là RX 485. Rồi mình sẽ set tốc độ, set tốc độ truyền, phăm truyền. Thì mình sẽ click up vô cái màn hình NB này. Ở đây mình sẽ chọn là COM 2. COM 2 thì mình ở đây mình chọn là RX 485. Cái tốc độ mình chuyển là 19.200. Cái này mình sẽ chọn là số 8, data pic là số 8. 8E, còn này mình sẽ chọn là 1. Rồi RX485 mình kiểm lại lần nữa nha. RX485 19.200 8E1. ok. Rồi mình sẽ tiến hành mình viết chương trình thử ha. Mình đổi hình nền này lại cho nó đẹp đi. Mình không thích cái nền đen, mình chuyển sang cái nền màu trắng. Mình chuyển sang nền trắng. Rồi mình muốn hiển thị giá trị từ pin LC lên. Mình hiển thị cái vùng nhớ mà ở trên pin LC CB1H thì nó có một cái analog chỉnh bằng bit ha. Mình biết cái vùng nhớ nó là vùng nhớ A642 A642. Ở đây mình chọn cái phông hiển thị ha. Phông hiển thị nó mình sẽ lại dạng làm dạng như led bày đoạn nha mọi người, led bày đoạn. Ở đây cái size mình chọn là khoảng 72 đi, 72. Đây mình chọn cái chữ nó là vị trí là ngay giữa. Rồi đây là cái vùng nhớ, mình sẽ viết cái vùng nhớ đây, cái tên ở đây. Lại mình tìm cái công cụ, cái chữ viết chữ đâu rồi, đây viết chữ đây, viết chữ đây ha. Mình chọn cái làm Arial Page. Cái này mình chọn khoảng 30 đi. Này mình chọn vùng nhớ là A642, đây là cái tên ha. Đây A642. Rồi mình biên dịch. Rồi mình nạp xuống màn hình. Rồi bên pin là C ha, mình sẽ cài đặt bên pin là C. Pin là C mình sẽ tạo cái chương trình mới. Pin là C mình đây là mình chỉ dùng CB1H ha, mã là X40 thì nó được dùng X. Rồi thì ở đây mình chỉ đọc cái vùng nhớ của cái analog dạng mà chỉnh này thôi, analog cái chỉnh cái biến trở thôi. Thì mình không có cần lập trình gì hết, thì mình chỉ cần setting cái phần truyền thông thôi. Mình sử dụng là bọt số 2, series bọt 2 ha. Ở đây mình sẽ chọn xuống custom. Hồi nãy mình chọn là bao nhiêu mình nhớ không, là 19.200, thì bây giờ mình chọn là 19.200. Cái này là 8E1 81E. Cái này mình chọn là hotlink mọi người ha, hotlink. Rồi ok, xem thử lại nha. Rồi mình sẽ tải xuống thôi, cầm bài. Rồi mình online nó lên. Tuy là không có chương trình nhưng mình vẫn phải download xuống để cái setting này nó xuống luôn mọi người nha. Mình chọn check cho cái setting này cái, rồi mình tải nó xuống.
Rồi, ok, bây giờ mình sẽ ra bên ngoài mình coi thực tế ha, mình đấu cái mô hình rồi mình coi nó chạy như thế nào ha. Và đây là kết quả của mình. Thì trước hết mình xem về cái sơ đồ đấu dây ha. Sơ đồ đấu dây ở bên CP1H. CP1H này thì mình dùng cái con cái option board là CP1W CF11. Mình đấu cái chân RDA trừ và RDB cộng. Rồi mình sẽ gắn vô ha, chỉ có 2 dây vậy thôi. Rồi mình sẽ gắn option board vô, con này mình sẽ gắn vô cổng cơm số 2 mọi người nha. Cơm số 2 ở đây nó có ghi nè mọi người xem. Nếu mà cơm 1 á thì rớt 32, nếu cơm 2 thì mình có thể sử dụng rớt 4.5. Rồi mình sẽ đấu vô gắn vô cơm số 2. Rồi đấu qua cơm 2. Mình sẽ chỉnh lại. Rồi giờ mình sẽ tiến hành cấp nguồn ha. Đây ở đây nó có một cái nó gần cho mọi người xem. Đây nên nó có một cái vít để chỉnh nè không, một cái biến trở để mình chỉnh bằng tua vít. Thì cái biến trở này nó cái vùng nhớ là A642, vùng nhớ này A642 sẽ chạy từ 0 cho đến FF, tương ứng là số hết là 0 đến FF ha. Còn mình xem số hết đó là từ 0 cho đến 255. Ở đây nó có một cái màn hình LED 7 đoạn hiển thị số hết mọi người nha. Còn trên cái màn hình mình thì nó sẽ hiện số LED. Rồi số BCD á. Rồi bây giờ mình sẽ chỉnh thử mọi người xem ha. Khi chỉnh thì khi mình chỉnh thì trên cái LED 7 đoạn này nó cũng hiển thị ha, hiển thị số hết. Thì thấp nhất là 0, trên đây bằng 0. Rồi mình tăng nó lên ha. Tăng cao nhất của nó luôn, cao nhất của nó luôn 255, tương ứng với lại FF. Thì đây là cái cách mà để mình kết nối giữa màn hình B của Omron và PLC của Omron theo cái chuẩn là RS485. Ok, cảm ơn mọi người. Có mua hàng theo mua mình mà có thắc mắc gì thì có thể liên hệ với mình theo số Zalo đang chạy màn hình mọi người. Cảm ơn mọi người.